cú tấn công đầu tiên của con cá bọ cạp và nó đã tóm được con mồi. Chỉ trong 1 phần giây, con bạch tuộc cắn lại và con cá bọ cạp phải nhổ nó ra. Con cá bọ cạp sẽ bị đau trong nhiều ngày, kể cả nếu nó còn sống sót. Vậy là đã rõ ràng bạch tuộc vòng xanh không phải là một món ăn ngon. Một số động vật không có gai, nọc độc hay thậm chí cả khả năng di chuyển thần tốc. Ví dụ như cua và tôm hùm. Chúng có một bộ xương ở ngoài rất cứng, khiến chúng trở thành một sinh vật rất khó ăn. Thêm vào đó, chúng cũng có những móng vuốt rất chắc để kẹp và nghiền nát. Khi có mối đe dọa đến gần, con tôm hùm sẽ không ngần ngại sử dụng những móng vuốt của mình. Con ốc mượn hồn phòng thủ bằng cách sử dụng một cái vỏ ốc sên như một cái nhà tạm nhằm có thêm một lớp bảo vệ bên ngoài. Một số con ốc mượn hồn còn tiến xa hơn trong cách phòng thủ. Nó đặt lên vỏ của chúng những con hải quỷ độc để tăng khả năng tự bảo vệ. Con ốc này có thể chậm chạp nhưng không dễ gì ăn thịt được nó đâu. Ngay cả một con sò cũng có chiến thuật phòng thủ của mình. Nó không có chân để đi, không có vây để bơi. Nhưng khi kẻ thù của nó là loài sao biển tiếp cận, sò điệp sẽ mở rộng vỏ của nó và đột ngột khép. Tiểu thư, ngửa đầu ra. Bố, bây giờ không phải là lúc để xem những bức ảnh này đâu. Chờ một chút đi. Đây rồi, Happy GH. Đúng là Happy GH rồi. Người đã đăng những bình luận ác ý về cô giáo con. Ngôi sao. Anh chính là những ngôi sao. Lúc em chạm vào máy ảnh đã nhìn thấy hình ảnh này. Những ngôi sao lấp lánh trên bầu trời đêm. Vậy sao? Nhưng trong bộ nhớ của máy ảnh không hề có bức ảnh này mà. Nó đã bị xóa rồi. Cái em nhìn thấy chính là bức ảnh này. Chắc chắn đấy. Bố, thời điểm chụp những tấm ảnh này là bao giờ vậy? 3 ngày trước đây, ngày 18 tháng 2, TV có phát tin có mưa sao băng mà. Nó bị mất vào tiết thể dục ngày 17 tháng 2. Cô chỉ nói chiếc máy ảnh bị mất vào ngày 17 tháng 2. Nếu như vậy thì bức ảnh này chắc chắn là thể chụp được. Đây là tài liệu phân tích về những bình luận ác ý đối với cô giáo Song Su-chi. Tài khoản Happy GH đã bình luận tất cả 17 lần. Khi nhìn vào chữ GH, mình đoán rằng chủ nhân của tài khoản này chính là Han Jong-hun. Bác bỏ chứng cứ. Một số học sinh trong lớp chúng ta cũng có cái tên bắt đầu bằng 2 chữ G và S này. Người bị hại Chi-hye cũng vậy. Chứng cứ mang tính phỏng đoán không được chấp nhận. Tiếp theo, mời luật sư. Tôi muốn nói chuyện với người bị hại Chi-hye bằng tư cách nhân chứng. Xin hỏi nhân chứng còn chiếc máy ảnh nào khác không? Không có. Mình chỉ có một cái thôi. Nhân chứng của chúng ta thực sự chụp ảnh rất cừ đấy. Đây là bức ảnh đã đạt giải cuộc thi chụp ảnh sao băng ở diễn đàn mạng. Thật sao? Giỏi thật đấy. Chờ một chút. Luật sư, cái này có liên quan gì tới vụ án chứ? Nhân chứng, cậu đã chụp bức ảnh này đúng không?
Thưa thẩm phán đáng kính và thưa bồi thẩm đoàn, đây là bức ảnh chụp cơn mưa sao băng diễn ra vào 4 ngày trước, tức là ngày 18 tháng 2 năm 2014. Nếu theo lời của nhân chứng, chiếc máy ảnh biến mất vào ngày 17 tháng 2 buổi chiều. Bức ảnh này hoàn toàn không thể chụp được, bởi vì khi đó nhân chứng không có máy ảnh trong tay. Nếu như vậy thì nhân chứng sẽ không thể giành giải thưởng trong cuộc thi ảnh, bởi vì đây là tác phẩm của người khác. Nhân chứng đã chụp bức ảnh này, đúng không? Nhân chứng hãy trả lời câu hỏi đi. Bức ảnh này... Đúng là Chihye đã chụp bức ảnh đó. Cô đã cho Chihye mượn máy ảnh đấy. Hôm nay các em đã làm rất tốt. Mọi người đã rất cố gắng. Dù hơi tiếc vì không thể đưa ra kết luận cuối cùng, nhưng các em đã làm hết sức rồi. Thưa cô chờ một chút. Chuyện này... Cuộc xét xử diễn ra rất tốt. Kiểm sát viên Kang Hara. Rốt cuộc là thế nào vậy? Thủ phạm đã lộ diện rồi còn gì. Chính là Yu Chihye. Cậu ấy đã chụp bức ảnh rồi đăng lên mạng, còn bình luận ác ý nữa. Rồi sau đó mọi người nói phải tìm ra người bình luận, nên cậu ấy mới sợ hãi và đặt máy ảnh vào cặp của Jong Hun, làm mọi người đổ oan cho cậu ấy. Nhưng tại sao cô giáo lại phải che giấu chuyện đó chứ? Cô muốn trực tiếp nghe lý do từ em. Tại sao em lại ghét cô như vậy? Cô đã cười nhạo giấc mơ của em. Sau này em muốn trở thành nhiếp ảnh gia sao? Vâng, em nhất định sẽ trở thành nhiếp ảnh gia giỏi nhất thế giới. Em sẽ đạt giải thưởng Kripke. Vậy em hãy cố gắng lên nhé. Cô sẽ ủng hộ em. Nhưng khi em nhớ ra mình đã để quên túi xách ở lớp học và quay lại đó, em đã nghe thấy cô cười nhạo giấc mơ của em. Cô sao? Thầy giáo, thầy biết từ ảo tưởng chứ? Cái thứ tự tin mà chẳng hề có căn cứ ấy, cái đấy thì ai mà ngăn được chứ? Bản thân cần phải là trở thành diễn viên hài sao? Sao chứ? Tôi mơ đến việc trở thành diễn viên hài là phạm pháp sao? Không, mơ ước là quyền tự do mà. Đúng rồi đấy. Vì đó là ước mơ mà. Hara, em vẫn còn giận cô sao? Em nghĩ việc cô làm là đi ngược lại với chính nghĩa. Em muốn trở thành một người như Cordelia Gray, đúng không? Em đã đọc cuốn Nữ thám tử không nhận được sự hoan nghênh chưa? Bố ơi, tại sao Cordelia lại nói dối? Trong chuyện này cô đã nói dối vì một tên tội phạm giết người. Tại sao lại như vậy? Cô ấy là một thám tử hành động vì công lý cơ mà. Đôi lúc người ta cũng cần những lời nói dối có thiện ý. Tại sao bố và Cordelia đều là những người đấu tranh vì công lý mà lại nói những lời như vậy?
Hara, bố đấu tranh vì con người chứ. Con người sao? Đấu tranh vì gia đình, vì người hàng xóm, vì những người thiện lương. Đó là mục đích và là định nghĩa về chính nghĩa của bố. Và bố sẽ dùng chính nghĩa đấy để bảo vệ mọi người. Ngon thật đấy. Ăn nhiều vào nhé. Cô Sư Chi, đang đó thì cô đừng chỉ ăn mỗi bánh mì, phải ăn cả rau nữa. Tôi không thích rau đâu. Cô chỉ ăn mỗi bánh mì sẽ tăng cân đấy. Anh cho em thêm bánh đi. Em có rồi còn gì. Mọi người, bữa tiệc hôm nay là để chúc mừng thắng lợi của con trai chúng tôi, luật sư Lee Eugene. Và cũng là để động viên tất cả mọi người đã vất vả với phiên tòa rồi. Hãy ăn nhiều vào nhé. Eugene, em tránh ra đi. Luật sư bảo vệ nhân quyền Eugene, sao cậu lại bắt nạt kẻ yếu như vậy? Sao có thể như vậy? Sao nào? Cậu lại muốn nhắc đến việc chế giễu pháp luật sao? Chúng ta cạn ly nhé. Vì chính nghĩa và vì các con. Cạn ly. Nạn nhân là một người đàn ông khoảng 50 tuổi, đang trong quá trình xác minh nhân thân. Nhưng mà người chết là ai mà việc này ầm ĩ thế? Tiến sĩ và cũng là nhà khảo cổ Lee Trung Hoan đã qua đời rồi. Di vật đã mất, có điều gì mờ ám ở đây chăng? Chú ấy gần đây đã phát hiện ra một nhà kho lưu giữ những di vật ngày xưa vốn dĩ sẽ được chuyển sang Nhật. Nó ở khu vực này đấy. Đây chính là nơi mà tọa độ chỉ ra sao? Eugene nhìn thấy quyển sách này sẽ hiểu, nên cậu bảo cậu ấy hãy đến đó nhé. 6 giờ 20 phút chiều ngày 7 tháng 3 năm 2017, tiến vào căn nhà bỏ hoang của Kim Sang Son. Khởi đầu một ngày mới với VTV7, đánh thức các bé với những khung chương trình vui nhộn. Và cả gia đình sẽ bắt đầu ngày mới với bữa sáng thơm ngon. Không còn bối rối với câu hỏi thường nhật hôm nay mặc gì. Bố mẹ và các bé sẽ tự tin hơn với những bí kíp hữu ích của Đẹp Hơn Mỗi Ngày. Và còn rất nhiều chương trình thú vị khác. Thức dậy cùng VTV7, khung giờ dành cho cả gia đình. Một trường học mới, vui vẻ, tràn đầy âm nhạc và tiếng cười, luôn truyền cảm hứng với đầy đủ các cấp học. Vui nhộn, hồn nhiên, siêu ngộ nghĩnh và đáng yêu với lớp học cầu vồng dành cho các bé ở lứa tuổi mầm non. Các em học sinh tiểu học, hãy cùng anh Bong Bóng thỏa sức tìm hiểu địa lý từ khinh khí cầu với rất nhiều điều hấp dẫn, thú vị. Đây là Minh Kiên, không phải một thầy giáo nhưng rất yêu lịch sử. Học lịch sử bằng âm nhạc để thấy học lịch sử thật cuốn hút và dễ dàng. Khám phá những điều mới lạ của khoa học với những thí nghiệm khổng lồ và ô cửa khoa học. Cùng nhiều nội dung hấp dẫn khác dành cho học sinh trung học. 3 khung giờ hàng ngày chỉ có trên trường học VTV7. Các bé muốn tiếp cận với tiếng Anh hàng ngày? Bạn cần vốn tiếng Anh thông dụng cho giao tiếp. Did you get that? Stay watching so you can find out the answer later in the program. Hay những bí quyết cần thiết chuẩn bị cho những kỳ thi quan trọng để sẵn sàng đi du học. Hay đơn giản là vừa hát vừa học những chủ đề tiếng Anh quan trọng. 5 từ mới tiếng Anh mỗi ngày, Words on the Street, Sing to Learn, 8 IELTS và nhiều chương trình hấp dẫn khác vào các khung giờ quen thuộc. VTV7 English, học tiếng Anh thật dễ mỗi ngày, duy nhất trên VTV7.
Biệt đội thám tử Pluto. Hôm nay chán thật đấy. Chẳng được việc gì cả. Mấy con cá đi đâu hết rồi? Sao lại chẳng kiếm được gì vậy? Những lúc thế này ông trời nên giúp chúng ta chứ. Báo cảnh sát. Đi thôi. Sochina, anh con vẫn ngủ sao? Mau đánh thức đi. Liu Jin, em con đã dậy từ sớm rồi giúp mẹ. Con là anh mà ngày nào cũng dậy muộn thế. Ngủ nhiều đâu phải lỗi của con. Chào buổi sáng. Em này, đem bọn trẻ ra so sánh với nhau là phản giáo dục đấy, em biết không? Em đừng làm Ujin cảm thấy áp lực. Em biết chuyện đó chứ. Chỉ là em hơi bực mình thôi. Rốt cuộc là Ujin có vấn đề gì vậy? Thế giới này chẳng có đứa trẻ nào có vấn đề cả. Tất cả là ở phụ huynh ấy. Anh đang nói là em có vấn đề sao? Đây là điện thoại của cảnh sát Choi Dong-yong. Dong-yong phải không? Cảnh sát Choi đâu rồi? Chú ấy đang ở trong nhà vệ sinh. Bảo cậu ấy mau đến hiện trường tại bờ biển Sangori dùng bác nhé. Vâng ạ. Ai vậy? Thang rắn độc sao? Bác ấy nói chú mau đến hiện trường vụ án đi. Ôi, bụng tôi. Tối qua cháu đã nấu mì tôm cùng với gì vậy? Nếu không đến mau thì anh ta lại phun độc mất. Ôi trời ơi. Nạn nhân là một người đàn ông khoảng 50 tuổi, đang trong quá trình xác minh nhân thân, được phát hiện bởi hai anh em ngư dân là Choi Pin-ku và Choi Pin-sang. Chưa có bằng chứng bị giết hại và được dự đoán là chết đuối do rơi xuống nước. Liệu có phải là tự sát không? Tự sát hay bị giết hại, xác định chuyện đó là việc của chúng ta đấy. Này Jackie Chan, sao cậu luôn có vấn đề tiêu hóa trong lúc bận rộn thế này? Đúng là nhiều vấn đề thật đấy. Đây chính là bi kịch ở đấy. Chẳng có ai ở bên cạnh chăm sóc tôi cả. Cậu đừng nói nữa. Ôi bụng của tôi. Chào chú ạ. Dong-yong đẹp trai của chúng ta đến rồi này. Này, Liu Jin, Lee So-jin, mau nhanh lên. Mình có tin mới đây. Chào cô ạ. Cháu thấy rồi đấy. Cô còn chẳng có thời gian chào cháu, còn lúc nào cũng chậm chạp. Liu Jin, dừng lại. Ujin à, hôm nay em cho cô đi nhờ được không? Không được đâu, cô nặng lắm.
Anh làm thế nào đây? Vậy hai anh là người đầu tiên phát hiện thi thể bị sóng đánh vào bờ. Thật là tôi còn phải nói mấy lần nữa đây. Cá không bắt được, còn gặp phải người chết, đúng là xui xẻo. Tôi đã phát hiện ra trước, vì thế mà... Nếu sau này có chi tiết nào mà hai người cho là đầu mối thì hãy liên lạc. Anh, chờ em với. Cậu có tìm hiểu được điều gì không? Không có gì hữu ích lắm. Họ là ngư dân và cũng thỉnh thoảng cho người khác mượn thuyền. Chắc là không có quan hệ trực tiếp với nạn nhân thật đấy. Vậy là có quan hệ gián tiếp sao? Sao cơ? Hình sự Trey có thói quen nhận định mọi việc chỉ theo một phía đấy. Đã là người ở tổ chuyên án thì đừng nói chỉ bằng miệng như thế, mà hãy trực tiếp chạy đi điều tra đi. Tôi chạy đi điều tra sao? Bố mình chính là người đầu tiên đã phát hiện ra vụ việc ở bờ biển đấy. Thật sao? Ghê nhỉ? Không thể tin được. Sáng nay bố mình và bác đi bắt cá nên đã phát hiện ra và báo cảnh sát còn gì. Này Kanghara, cậu đứng đây làm gì thế? Lại có chuyện xảy ra rồi. Nhưng mà người chết là ai mà việc này ầm ĩ thế? Bố mình bảo nghe nói là một tiến sĩ rất nổi tiếng. Ông ấy nghiên cứu về cổ vật di tích gì đó. Tiến sĩ khảo cổ học Lee Chu. Không phải, là Lee Trung. Tiến sĩ Lee Trung Hoan phải không? À đúng rồi, chính là người này. Hara, cậu mà cũng biết ông ấy thì quả thực là người nổi tiếng rồi. Bác mình đã cho người này mượn thuyền đấy. Cho mượn thuyền sao? Bố mình đã nói tuyệt đối không được tiết lộ việc này. Mình cũng không biết gì thêm nữa đâu. Kanghara, sao cậu lại biết tiến sĩ đó vậy? Mình đã từng đọc sách ông ấy viết. Tên nó là đi tìm cổ vật bị mất. Đi tìm cổ vật đã mất. Có điều gì mờ ám ở đây chăng? Căn nhà hoang của Kim Sang Son, nơi cất giữ những di vật. Kim Sang Son sao? Hình như mình đã nghe thấy ở đâu rồi. Đúng rồi. Chủ nhân của căn nhà hoang trước đây mình đã suýt nữa chọn làm điểm bí mật. Đi tìm cổ vật đã mất của tác giả Lee Trung Hoan. Rõ ràng là nó ở khu vực này mà. Mong anh hãy tìm nó cho tôi. À, không lâu trước đây có một người tốt bụng nào đó đã chọn 1.000 tiền để quyên góp cho một trường tiểu học ở làng chài. Nhưng chắc nó đã bị mang đi rồi. Đó là trường tiểu học nào vậy? 하라야, 아빠 보러 왔구나.
Sora, hôm nay có thấy khá hơn không? Có lạnh không? Kéo cao cổ áo lên nhé. Xinh quá. Con gấu nhỏ của bố lạnh rồi đúng không? Anh có phải là Yongkook không ạ? Em là Song Suji. Yongkook, đã lâu lắm rồi chúng ta không gặp nhau đấy. Đây là... con gái của anh. Nhưng em đến đây có việc gì thế? Em đến thăm người bạn đang nằm viện. Vậy sao? Em trông vẫn như hồi trước nhỉ? Làm gì có chuyện như vậy chứ? Nhưng em bé bị ốm thế nào vậy? À, cháu nó... Này chơi Đông Dong, cậu khá lên nhiều nhỉ? Được đấy Đông Dong. Được đấy. Mình ném đây. Mình ném nhá. Cậu thật là... Tập trung tại địa điểm bí mật ngay lập tức. Kanghara, bây giờ rất giỏi đưa ra mệnh lệnh nhỉ. Mau đi tắm rồi đến đó thôi. Trẻ Đông Dong, bây giờ mình bắt được cậu rồi. Tác giả của cuốn sách Đi tìm cổ vật đã mất, tiến sĩ và cũng là nhà khảo cổ Lee Chung Hoan đã qua đời rồi. Chị nói người viết quyển sách này đã mất sao ạ? Quyển sách này ở đâu ra vậy? Em mượn từ thư viện về đấy. Nhưng trong này lại xuất hiện ngôi nhà của Kim Sang Son. Nhà của Kim Sang Son. Căn nhà mà trước đây chúng ta đã từng chọn làm điểm bí mật sao? Đúng là như vậy đấy. Theo như những gì mình nhớ thì Kim Sang Son là người thuộc phái thân Nhật. Kim Sang Son là một người rất uyên bác về các di sản cổ vật của dân tộc. Là một thành viên của hội thân Nhật, người này đã thu thập cũng như